Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng với Hana vào bếp làm món trân châu đường đen. Trước tiên mình sẽ lấy 50g đường cát nâu, thêm vào 100ml nước ấm. Mình sẽ khuấy đều cho đường tan. Sau đó mình sẽ rây vào 95g bột năng, 5g bột cacao. Mình rây và trộn đều hỗn hợp này lại. Mình sẽ sử dụng chảo không dính để khuấy bột. Mình lượt hỗn hợp này lại một lần nữa cho thật là mịn. Mình sẽ bắt chảo bột lên bếp và đun ở lửa vừa và nhỏ, vừa đun vừa khuấy cho tới khi hỗn hợp sệt lại. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ là hỗn hợp sệt nhưng mà bột vẫn đục, không được trong. Vì nếu bột trong thì bột sẽ co lại, không tạo hình được. Bây giờ bột đã sệt lại và không còn chất lỏng bên ngoài thì mình sẽ cho vào một muỗng canh bột năng. Mình sẽ tắt bếp và trộn đều phần bột này. Hỗn hợp bây giờ nó còn hơi nhão và hơi ướt, nhưng mà không sao, một chút xíu là nó sẽ khô lại bớt. Mình sẽ cho hỗn hợp ra mâm, thêm vào một muỗng canh bột năng chống dính và mình dùng tay nhồi đều. Mình nhồi lúc bột còn hơi ấm cho tới khi bột thành một khối mịn và dẻo. Đây là phần bột Hana nhồi xong. Mình nhồi khoảng 1-2 phút là được. Bột rất là dẻo và rất là mịn. Mình sẽ lấy food wrap mình trùm lại cho bột không khô và để yên khoảng 10 phút. Trong khi chờ bột nghỉ thì Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn cách làm khuôn để chúc mình tạo hình cho nhanh. Hana sử dụng khuôn bánh lăng. Mình sẽ cắt bỏ viền trên và sau đó mình sẽ khoan khoảng 4-5 lỗ. Trước khi khoan, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ kẹp một thanh gỗ vào giúp cho khuôn không bị bể. Cô bác, anh chị và các bạn mình có thể khoan lỗ có kích thước lớn nhỏ tùy ý. Hana khoan có kích thước 0,8cm. Cỡ này Hana thấy vừa và đẹp. Sau khi khoan xong thì mình sẽ rửa khuôn lại cho thật là sạch. Bây giờ mình sẽ đi tạo hình. Hana cho vào khay 2 muỗng canh bột năng để chống dính. Mình sẽ lấy một ít bột sao cho phần bột này vừa với phần hũ mình mới vừa làm. Thoa một ít bột áo vào khuôn và cho phần bột vào. Mình sẽ dùng một cái ly hoặc là một vật dụng gì vừa cái hộp để mình ấn bột. Mình chỉ cần dùng một cái ly hoặc một vật gì vừa cái hộp để mình ấn xuống. Bột sẽ từ từ chảy ra ngay lỗ. Và mình sẽ dùng dao để cắt bột xuống. Công việc này rất là nhẹ nhàng và rất là nhanh chóng.
Những hạt trân châu thì rất là đều, không cần phải xe tay, vừa mất thời gian mà không đẹp. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết bột. Khi mà mình làm được một ít thì cô bác anh chị và các bạn mình nhớ lắc khay để áo những viên bột không bị dính vào với nhau, rồi mình tiếp tục làm tiếp nha. Sau khi mình tạo hình xong hết thì mình sẽ rây lại, bỏ bớt phần bột áo bên ngoài. Việc rây này cũng nhằm giúp cho những viên trân châu được tròn và đẹp hơn. Đây là thành phẩm của Hana vừa làm xong. Những viên trân châu rất là đều và rất là đẹp. Cô bác anh chị và các bạn mình không cần phải mất quá nhiều thời gian. Nếu mà mình chưa làm thì mình sẽ bọc phần hạt trân châu này lại và mình cho vào tủ lạnh hoặc là tủ đông. Khi nào mình cần thì mình lấy ra. Phần nước để mình nấu trân châu chính xác nhất là cứ một chén trân châu thì mình sẽ đun sôi 5 chén nước. Sau đó mình sẽ khuấy đều và cho lần lượt hạt trân châu vào. Mình sẽ khuấy giúp cho những hạt trân châu không bị đóng dưới đáy và đậy nắp lại, nấu ở lửa vừa và nhỏ khoảng 30 phút. Thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn mình nhớ dỡ nắp ra và khuấy đều, đừng để trân châu đóng ở đáy bị khét. Sau đó mình sẽ đậy nắp lại và cứ tiếp tục nấu cho tới hết 30 phút. Sau 30 phút thì mình sẽ tắt bếp và sau đó mình đậy nắp lại và nhắc ra khỏi bếp. Mình sẽ để trân châu này ủ trong nước nóng khoảng 20 phút nữa, giúp cho những hạt trân châu mềm và bóng bẩy hơn. Bây giờ mình sẽ nấu phần nước đường. Hana cho vào son 150g đường nâu, 250ml nước. Mình sẽ khuấy đều và bắt lên bếp nấu ở lửa vừa cho tới khi nước sôi. Khi nước đường sôi thì mình sẽ dỡ nắp ra và hớt bọt. Sau đó hạ lửa vừa và nhỏ, nấu cho tới khi nước đường sọt lại theo ý mình muốn. Phần trân châu sau khi mình luộc và ủ đủ 20 phút thì mình sẽ vớt ra cho vào thau nước lạnh để thêm vài phút nữa. Bây giờ phần nước đường đã kẹo và sệt lại theo ý của mình thì mình sẽ vớt những viên trân châu từ nước lạnh cho vào và đun sôi trở lại thêm 5 phút nữa thì mình tắt bếp. Sau 5 phút thì mình tắt bếp. Đây là những viên trân châu Hana vừa nấu xong, màu sắc rất là đẹp và rất là bóng. Mình có thể sử dụng những viên trân châu này với các loại trà sữa mà mình yêu thích nha. Mình để cho những viên trân châu này nguội bớt trước khi dùng.
Hana hy vọng những gì Hana chia sẻ sẽ giúp ích một phần nào trong việc nấu ăn cho cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.